Xin mừng tất cả các thính giả và khán giả của Vietcetera Podcast. Và đây là Have a Sip, uống gì không? Trong mỗi tập của Have a Sip thì Thùy Minh sẽ có một khách mời, mời họ uống nước, sau đó thì trò chuyện. Nếu mà coi tất cả các MC hay là những người mà đang present hay nói chuyện hay có show là học trò thì có một cô giáo. Tất cả những người mà dẫn chương trình thì đều nhìn chị như một cô giáo của tất cả bọn em. Xin được rất là vinh dự được mời chị Quỳnh Hương có mặt tại podcast ngày hôm nay. Xin kính chào quý vị khán thính giả của chương trình podcast của Vietcetera. Quỳnh Hương lần đầu tiên đến đây nhưng mà hy vọng là cũng sẽ mang đến cho quý vị một vài những cái phút giây nghe và trải nghiệm và thú vị. Nhưng mà khi mà bọn em nói là chị như là cô giáo ấy thì chị thấy gì ạ? Mình mắc cười á. Tại vì không, mặc dù là đúng không? Cái nghề giáo á, nó là một cái ước mơ thời tuổi trẻ của Quỳnh. Vì hồi nhỏ thấy gia đình lúc nào cũng đi phục vụ mọi người cực quá đi, mới nghĩ là thôi lớn lên mình làm gì là mình phải theo nghề giáo để mình có được giờ giấc dạy nhàn hạ. Thì rốt cuộc đi thi vô đại học sư phạm, ra trường không có dạy được chính thức ngày nào hết, là bị bắt vô những cái ngành truyền hình, rồi sau này là đi làm nghề cũng lại là nghề dịch vụ. Nhưng mà có lẽ cái máu sư phạm nó ăn vô trong cái máu rồi, cho nên là cái kiểu gì đi đứng rồi chỉ tay rồi nói này nói kia cái gì đó cũng giống, nên ai cũng kêu cô giáo. Thực ra với những người mà làm trong nghề thì cô giáo chỉ là một cái danh xưng, đúng không ạ? Bọn em thì nhìn chị như là, thực ra nếu mà nói một cách tự nhiên thì là giống như là đàn gà con thì có một gà mẹ thì sẽ luôn nhìn vào gà mẹ. Thì là với những cái người mà làm nghề một ít truyền hình như em hay là làm dẫn những cái chương trình như này thì chị luôn là một đàn chị đi trước. Nói vậy thì nghe đỡ áp lực rồi. Đúng rồi. Gà mẹ là nên là hôm nay quay về cái câu chuyện là mời chị đến đây thì em cũng, và đây là cái lần thứ 3 thì mình có duyên gặp chị, và mỗi lần cách nhau khoảng vài năm ấy. Nhưng mà cũng rất may là mỗi lần gặp thì đều có một cái chuyện mới để chia sẻ. Nhưng mà để vào với Have a Sip thì hôm nay cũng là vì là chị, cho nên nó đặc biệt hơn bình thường. Bình thường là em sẽ hỏi mọi người là uống gì, rồi em mua một cái ly đấy thôi. Nhưng vì là chị cho nên tận 4 ly. Một ly nước cam, trái cây, một ly trà nóng, một ly nước lọc, một ly cà phê sữa nóng. Thiệt ra thì 4 ly này nó đều có cái phong vị riêng của nó ha. Và thiệt ra thì Quỳnh Hương đều có dùng tới nó, ngoại trừ cà phê sữa thì ít dùng. Nhưng mà nước cam thì vẫn dùng mỗi sáng, trà thì vẫn dùng trong những cái lúc lên lớp. Nhưng mà cái mà gọi là để duy trì và tại sao Quỳnh Hương phải luôn chọn là ly nước. Đúng rồi, thì đây thực ra bày ra cho vui cho mọi người, chứ còn không đá. Còn vừa đến đây á là chị Quỳnh Hương đã bảo là cho chị ly nước lọc không đá rồi. Đấy, nên là 3 cái ly này làm cảnh. Mọi người có biết không, nước nó mang tới năng lượng rất là nhiều cho mình. Và càng lớn lên rồi, hồi nhỏ thì thích uống mấy cái lung tung, càng lớn lên rồi cảm thấy cái gì nó đơn giản nhất mới là cái thứ có giá trị cao nhất cho nên mọi người phải duy trì uống nước lọc mỗi ngày. Em có đọc cái cuốn Thông điệp của nước. Chị cũng có... Thực ra là Quỳnh Hương phát hiện ra cái sức mạnh của nước trước khi đọc cái cuốn đó. Tức là một cậu em rất là thân ở trong ekip nó bệnh, nó tưởng đâu nó chết. Nhưng mà vì cậu em trước đó là gắn bó với mình qua rất nhiều những cái sự việc tương đối lạ lùng, mà hai chị em đã làm được rất nhiều việc mà chưa có đi đâu tới nơi tới chốn, thì thằng em nó lăn ra nó chết thì vô lý quá. Mình mới nghĩ là nó phải có một cái gì đó, một cái huyền cơ gì đó nằm ở đằng sau mà mình chưa biết. Cho nên là mình phải email, điện thoại hỏi khắp nơi để coi là có cách nào để giúp cậu em. Trong khi bác sĩ đã bó tay và kêu là đi về chuẩn bị hậu sự rồi. Thì có một người chị cũng có một cái duyên khởi dẫn dắt Quỳnh Hương tới Phật Pháp á. Chị mới nói là em về em cứu cậu em bằng cách là em đọc những cái hồi chú Đại Bi và chú Dược Sư vào trong một cái chai nước lọc đi, rồi gửi vô cho em nó uống. Thì Quỳnh Hương về đâu còn đường nào khác đâu, phải ngồi đọc dữ lắm. Và khi mà có lẽ cái lòng thành của mình nó lớn quá thì đọc lên và mình có cái cảm giác như là năng lượng nó chạy rần vô ta. Thì khi gửi vào trong thì cậu em nó vực dậy, nó qua cơn nguy kịch thật. Cho nên Quỳnh Hương cảm thấy là cái vụ năng lượng này nó hơi lạ lùng. Thì sau đó Quỳnh Hương mới bắt đầu mua từng cái chai thùng nước lọc về, và Quỳnh Hương bắt đầu đọc liên tục trong vòng khoảng 3 tháng thì cậu em được xuất viện.
Lúc này mình mới thấy là có cái gì vậy, thì mình mới phải đi tìm. Thì lên trên mạng mới nghe được cái cuốn sách tên là Thông điệp của nước và Bí mật của nước. Thì lúc này mới biết là nước nó chuyên chở năng lượng thật. Hay lắm ha. Vi diệu không? Mà chỉ có khi nào mình ở trong những cái cơn khốn cùng, hoạn nạn, hoặc là một cái gì đó nó ra khỏi cái vùng comfort zone bình thường của mình á, mình mới phải trải nghiệm. Còn bình thường nếu nói thì mình bây giờ em đọc cái gì đó vô, em có chịu đọc không? Đúng không? Nhưng mà phải thông qua những cái biến cố như vậy á, thì Quỳnh mới nhìn ra một chuyện lớn lắm mà Quỳnh nghĩ là tất cả các bạn cũng nên tham khảo, là vũ trụ này luôn gửi bài thi xuống kèm theo cái lời giải. Mà cái chìa khóa đó nó sẽ giấu ở đâu đó, mà mình phải chịu khó đi kiếm. Chứ vũ trụ không có làm khó mình theo kiểu là bế lại cho mày chết luôn đâu, không bao giờ. Phải có một cái chìa khóa giấu ở một cái góc kẹt nào, gõ khắp nơi và đi tìm, chắc chắn sẽ ra. Nếu mà coi là mỗi lần đưa mấy cái bài toán đấy thì năm 2020 này cũng là một bài toán vĩ đại, đúng không ạ? Đúng vậy. Bạn có nhìn thấy là tự nhiên cái qua đầu năm 2020 cả một thế giới dừng lại. Dừng một cách triệt để. Và lúc đó Quỳnh Hương sau một cái cơn hoảng loạn ban đầu giống như mọi người thì mới nghiệm ra là có huyền cơ gì đây. Bây giờ nó luyện cho Quỳnh một cái loại phản xạ có điều kiện là mỗi khi xảy ra biến là phải trấn tĩnh mình lại trong cái thời gian sớm nhất và hỏi là bài học gì đây, bài thi gì đây, và mình phải đi tìm cái bài giải ở đâu. Thì ngay cái thời điểm đó là rất là, hồi nãy Thùy Minh còn hỏi Quỳnh Hương là ủa cái lần trước em gặp chị đâu có biết gì về nhân số học. Thì đúng vậy, cái thời điểm đó là khoảng tháng 3, tháng 4 gì năm ngoái, Quỳnh Hương chưa hề biết gì về nhân số học. Và lúc đó thật sự mà nói còn rất là chật vật trong việc định hướng một hướng đi mới cho mình. Bởi vì mình đã xác định là con người mình là chỉ gắn bó với việc phụng sự xã hội. Dĩ nhiên mình phải kiếm sống, nhưng mà cái lối sống của mình bắt buộc phải phục vụ nhân văn, chứ mình không muốn chỉ có đi làm và kiếm tiền bình thường. Vậy thì sau khi cái sự nghiệp lớn nhất cuộc đời Quỳnh Hương tới thời điểm đó là truyền hình nó khép lại, thì mình làm gì? Mà giống như là không làm được nữa, chứ không phải là cái gì không làm được nữa. Thì bắt đầu mình phải dẫn người đi trong những chuyến đi. Thì cứ ai đi như vậy mình lại thủ thỉ họ nghe những cái điều mà mình đã cảm nhận được, thì họ về họ lại thay đổi. Thì mình cảm thấy chắc là sứ mệnh mình nằm ở đó. Nhưng thật sự mà nói nó quá khó khăn. Vì dụ được người ta đi với mình thì quá khó, vì người ta luôn luôn nghĩ là người ta ổn rồi. Cho tới khi nào người ta đi với mình, xong ta về người ta mới phát hiện có thể chỗ này mình chưa an vui, chỗ kia. Thì tự nhiên cái vào khoảng tháng 9, một vị thầy mà đã ở trên trời rớt xuống dạy cho tụi Quỳnh khoảng 3 năm nay, thầy ở Mỹ, thầy ở Vạn Phật Thánh Thành, là cái trung tâm Phật giáo, thuộc lại một trong những trung tâm Phật giáo lớn nhất trên thế giới. Thì do duyên đưa thì thầy về Việt Nam mỗi một năm được một lần. Thì thầy lần về vậy thì sẽ dạy cho tụi Quỳnh khoảng 1 tuần. Thì mấy năm trước thầy sẽ dạy rất nhiều thứ, nhưng mà những điều thầy dạy nó rất là cao về phía mặt Phật. Thầy dạy một cái khái niệm mà phải 1 năm sau Quỳnh Hương mới hiểu, đó là vũ trụ đồng một thể. Ủa tôi với bạn 2 người ngồi đối diện vậy sao mà đồng một thể? Nhưng mà thầy nói đó một cái luật của vũ trụ tên là luật oneness, tức là mọi người thật ra đều là một hết. Thì cái lúc trước thầy nói đó là cái nguyên lý về sự vô ngại. Tức là nếu mà mình coi mình như nhau á, mình coi Thùy Minh là Quỳnh, Quỳnh là Thùy Minh, thì hai mình thương nhau vô điều kiện. Không có ngồi tính coi là đi thương cô này xong rồi cô này phải đáp lại cho mình cái gì. Thì lúc đó mới là lúc mình thực sự là mình sống được cái đời này cho nó đàng hoàng. Thì thầy dạy hoài mà mấy đứa nó khó hiểu quá. Thì thầy mới đưa cái numerology. Lúc bấy giờ chỉ biết là numerology thôi. Thầy nói con nhìn đi, ở trong đây con có cái mũi tên 147 là con khó tin lắm, con không chịu tin, con nghiên cứu nhân số học đi. Lúc đó thầy không có dùng cái chữ nhân số học, con nghiên cứu numerology đi, con sẽ thấy con ở trong đó. Và con hiểu tại sao con lại có những cái đức tính là tại sao con cứ muốn đi theo giúp người, tại sao con lại có một cái loại khát khao mãnh liệt như vậy, nhưng tại sao con lại bị chướng ngại trong việc con không tiếp nhận được những cái giá trị của Phật Pháp vốn rất nhiệm màu và không phải là mắt thấy tai nghe. Thì nó lạ lùng là khi Quỳnh Hương mở sách ra mà cái cuốn mà thầy chỉ á, đọc vô một cái trời muốn xỉu luôn. Thầy thấy nguyên con người mình ở trong đó. Mà cái quan trọng nói là như vậy thì Minh với các bạn biết không,
Thật ra hồi nhỏ tới lớn có một vài lần Quỳnh phải nương nhờ vô một vài cái sự thấu hiểu về cái gì đó nó hơn là khoa học thực nghiệm. Ví dụ như hồi nhỏ có một cái lúc đó lấy nhau không được, mình với ông xã mình yêu nhau quá trời, lấy nhau không được, thì lúc đó bị cấm cản từ rất nhiều phía. Quỳnh có nói là thôi mình đi coi bói đi, rồi hả mà trong số mình có nhau thì mình tới, còn không thôi mình dừng rồi đi, mình khổ quá. Thì ông xã mình vốn cũng là một người không tin gì, nhưng mà nghe mình đòi bỏ ảnh sợ quá. Thế là ảnh đi kiếm ở đâu ra một ông thầy tử vi. Thì hai đứa đi coi tử vi thì thấy cái số mình trong đó thật. Và chính nhờ cái gì mà mình đã nhìn thấy mình trong tử vi đó, mình yên tâm nắm tay ông xã mình đi tiếp. Và mình yên tâm mình sống cái cuộc đời của mình mà mình không có bon chen, mình không có chật vật là tại sao mình như vậy mà mình không có lên chức, tại sao mình không có được như người ta, tại sao cái gì không. Mình bắt đầu sống một cái cuộc sống rất là an lạc. Nhưng mà tử vi nói gì thì nói, nó vẫn là một cái thứ quá phức tạp để cho một người bình thường có thể tự hiểu được. Không lẽ mình kêu túi xuống người ta đi coi tử vi đi thì nó kỳ, đúng không? Chưa kể cái người coi tử vi rủi cái người đó họ hướng họ về mê tín thôi thì làm sao. Cho nên Quỳnh Hương im lặng suốt bao nhiêu năm. Nhưng khi mà phát hiện ra rằng nó có một cái thứ dễ hiểu tới cái độ mà chỉ cần đơn giản là đi xách cái ngày sinh của mình ra cộng lại, quy về từ số 2 tới số 11 là đường đời bạn nó nằm trong đó. Rồi vẽ ra thêm 2 cái sọc ngang, 2 cái sọc dọc, nắm số của mình thả vô là bạn đã hiểu cuộc đời bạn rồi. Trời ơi, nó là những cái công thức nó quá sức đơn giản mà ai cũng có thể tự hiểu được. Mà nếu như vậy Quỳnh Hương mạnh tay, Quỳnh Hương khuyến khích. Tại vì mình sẽ không cần phải đọc thông qua một người nào khác, và chỉ có mình thôi. Tự mình hiểu về cuộc đời mình sẽ nắm vận mệnh của cuộc đời mình. Và tự nhiên cái nó mê. Một cái người không hề biết cộng trừ nhân chia như tôi, hàng tháng lương tôi về bao nhiêu tôi cộng không ra, tôi đóng tiền cho con tôi lúc nào tôi cũng đóng sai tiền, rồi lên máy bay là ngồi lộn số. Nói chung là cái số đối với Quỳnh nó là một cái gì đó nó rất mơ hồ. Vì thì mình biết mặt cái người mà hoạt động não phải nó tốt quá thì cái não trái nó teo, thì tính số không được. Nhưng không hiểu tại sao thì khi bập vô được numerology thì lại đọc tới đâu sáng tới đó, và hiểu một cách kỳ lạ. Hồi đó Quỳnh Hương chưa có nghĩ nhiều đâu, chỉ nghĩ là trời ơi đây là một phương tiện cho mình hiểu về mình. Và khi mình hiểu mình, cái mình đem anh chị em trong nhà cộng ra y chang, xong tới nguyên một đám lính trong công ty tính hết. Lúc đó mọi người nói sao Quỳnh siêng quá vậy? Quỳnh nói không, tôi đang làm case study, tôi đang học, tôi học lâm sàng đó. Thì bắt đầu mới đem tiếp khách hàng của Mewigo ra. Khi cộng được tới 200 người là Quỳnh thấy rồi, cái xác suất đúng nó quá cao và mình cần lan tỏa cái này rộng hơn. Thì mới vừa nói xong nha, mới vừa quyết định là mình sẽ bắt đầu làm thì dịch tới. Thì tự nhiên cái loạt chương trình mà mình vừa ghi hình trên YouTube á, người ta sợ mà, người ta đang không biết mình sao, rồi rảnh nữa để ở trong nhà thì đổ vô xem. Bạn thấy nó có sắp xếp từ vũ trụ không? Có nghĩa là mình giống như là mình được nắm cái nhánh này thì mình phải vượt qua cho được cái bài thi là mình phải lĩnh hội được. Khi mình lĩnh hội được rồi, mình sẽ được giao công việc là đi gieo. Thì đó, chìa khóa nó nằm ở đó. Em muốn tò mò là nếu không phải năm nay là năm 2020, một năm mà thay đổi mọi thứ, và người ta phải nhìn sâu ở bên trong bản thân người ta, vì đấy là thứ duy nhất người ta có thể cầm nắm được. Nếu không phải là năm nay thì liệu câu chuyện nhân số học ở Việt Nam như chị đang làm có được quan tâm đến như vậy không? Mình nghĩ là không, nhưng không có chữ nếu. Vũ trụ này sắp xếp mọi chi tiết nó đúng tới từng giây. Và tại sao có cái chữ duyên? Cái duyên là phải tới đúng thời điểm. Có người ta đúng người mà sai thời điểm, người ta cả đời người ta còn không sống được bên nhau mà. Vậy thì phải đủ duyên, đúng người và đúng thời điểm thì nó mới chính được. Vậy thì tại sao Quỳnh Hương lại làm cái gì làm mà tới mãi tới cuối năm ngoái Quỳnh Hương mới nhận được cái nhân số học. Thậm chí lúc đó cũng không nghĩ là nó sẽ lớn như bây giờ luôn. Và Quỳnh Hương nghĩ nó cũng là một cái duyên lớn. Tại vì lúc đó mà mình tham vọng quá đó, mình nghĩ là mình phải gì đó chắc nó không đi tới đâu. Vì lúc đó mình hồn nhiên quá đi, mình chỉ nghĩ trời sao nó dễ quá, mình làm được thì chắc con nít nó làm cũng được. Rồi mấy bạn khờ khờ xung quanh giống mình cũng làm được. Thì mình cứ làm với cái tâm hồn nhiên đó. Nhưng bây giờ khi mà nó đã trải qua được một năm quá trời là biến động, và tụi mình đã kịp gọi là mở ra cái duyên này cho hàng ngàn người rồi,
thì Quỳnh mới nghiêm túc Quỳnh nhìn lại. Thì nếu mà Thùy Minh và các bạn mà có thời gian coi cái cuốn sách Thay đổi cuộc sống với nhân số học của Quỳnh á, trời ơi, cuốn này bestseller đó, chị ơi, không mua được. Chị đừng giới thiệu nữa. Trong đó bạn biết không, nó có gọi là có một khái niệm tên là world number, tức là cái năm thế giới. Thì năm thế giới nó cũng vận hành chu kỳ 9 năm giống như là con người. Tại vì thế giới này là một đại vũ trụ, còn mình là một tiểu vũ trụ, và hai bạn này vận hành cùng một cơ chế là 9 năm. Thì 9 năm đó mình có năm thứ 9 và năm thứ 6. Năm thứ 9, năm thứ nhất là một cộng ha. Năm thứ 6 nữa là mình sẽ hoạt động cực kỳ mạnh mẽ. Nếu mà mình sống tích cực thiện lành thì tới hai cái thời điểm đó là mình sẽ làm được rất nhiều chuyện. Ngược lại sẽ có 2 năm mà mình không nên làm cái gì nhiều, phải ngồi im tĩnh tâm, đó là năm thứ 4 và năm thứ 7. Thì bạn cộng lại 2020 đi, ra mấy? 4 ạ. Là chu kỳ năm thứ 4 của thế giới. Nhưng mà bởi vì nó chỉ có số 2 và số 0 thôi, cho nên cái lực của nó mạnh hơn gấp nhiều lần so với nó trộn nhiều số khác vô. Đúng năm 2020 vừa mới qua tới Tây đúng không, thì là làm cái ban cái là nguyên thế giới án binh để quay vào bên trong. Nó đi đúng duyên rồi. Nó đang đi đúng duyên rồi, mọi cái nó đang đi rất đẹp. Và nếu mọi người mà nhìn ra được chuyện này ha, và cùng nhau đẩy, thì năm 2021 đi theo đúng chu kỳ 9 năm của thế giới, nó là năm cất cánh lại. Nhưng mà nếu mà mọi người phải biết và đẩy năng lượng mình lên thiện lành, tích cực mọi cái, thì mới đủ sức đẩy thế giới đi. Tại vì sau một cái 100 năm mà nguyên một đám tụi mình sinh ra toàn là 90 không á, mình có quá nhiều tham vọng, ước muốn, hoài bão, và mình thành công quá nhiều, cho nên mình đã đẩy nó lên tới đỉnh cao rồi, thì nó phải sạt trở về, nó phải xuống lại. Mình phải chịu cái chuyện đó ha. Em biết chị nhắc rất nhiều về sự tích cực, nhưng mà khi chị tìm về nhân số học thì có cái sự tiêu cực hay không? Sẽ có những người nói ra nói vào hay không? Và chị thì nếu mà vẫn là câu chuyện chị nhìn lại cái năm vừa qua thì chị có thay đổi điều gì không? Không. Mình cảm thấy mình rất mừng là mình đã vượt qua được những cái nói ra nói vô đó thời gian đầu thôi. Còn bây giờ khi mà cái YouTube nó đã đi được 1 năm và có tới 100 mấy chục cái tập, và mọi người nhìn ra cái sự tích cực ở trong đó rồi, thì bạn không tin thì bạn cũng sống một cuộc đời bình thường, mà bây giờ bạn tin thì bạn đổi để bạn được sống an lạc hơn. Ủa thì có cái gì đâu mà mất mát. Cho nên thời gian đầu có vài người mắng Quỳnh cũng hơi nặng, nhưng mà mình nghĩ ủa cái này mình đâu có đi tìm, mình không có đi tìm, rõ ràng là vũ trụ gửi xuống cho mình. Mà khi mình làm, mình giúp được 1.000 người hay 10.000 người, xong rồi có 2 người mắng mình, thì nó cũng là cái gì đâu so với cái tác dụng tích cực kia. Thôi thì mình cứ làm. Và thậm chí Quỳnh còn nghĩ nó là một cái điều ắt có. Tại vì bạn sẽ biết là luôn luôn phải có một cái lực thì phải có một cái phản lực, thì nó mới giữ ở thế cân bằng. Chứ còn nếu mà người ta chỉ khen mình thôi ấy, thì rõ ràng là một lúc nào đó mình sẽ không có, mình quên là mình cần phải phản biện luôn luôn. Mình phải luôn luôn tỉnh thức để mình soi lại và mình đi luôn đúng đường. Thì cứ đi sọc qua đây sẽ có một vài người gì đó thì mình tỉnh táo lại, thì mình chỉ thấy là ok họ đang nói vậy thì nó không có chính xác lắm, để mình tiếp tục mình tỉnh táo, mình đi tiếp. Và mình đừng nghĩ là mình đang làm gì lớn lao quá, mình chỉ đang làm đúng cái con đường phụng sự của mình thôi là được rồi. Có rất là nhiều người trẻ quan tâm đến nhân số học. Chính xác. Đấy, và điều đấy cũng khiến em tò mò. Tại vì thường mình sẽ nghĩ rằng là ở một độ tuổi như của Thùy Minh mình đã chững lại rồi, là mình bắt đầu mình sẽ quan sát nhiều hơn, bởi vì mình cũng đã từng nhìn thấy rất là nhiều thứ rồi, mình bắt đầu mình tính ra quy luật mọi thứ. Nhưng theo chị lý do gì mà người trẻ lại cũng quan tâm và lại cũng tức lại có một cái điểm chung như vậy? Người trẻ theo Thùy Minh là giai đoạn nào? Em thấy các bạn ở văn phòng của 9X. 9X đúng rồi, thậm chí là đuôi của 9X rồi Gen Z đấy thì. Rồi. Như đã nói, mọi chuyện đang rất là hoàn hảo. Thì nếu như không có cái biến cố Covid, chắc là không để ý đâu. Vì lúc này mọi người say quá, thành công rồi, đi những chuyến đi du lịch rồi rất nhiều. Nhưng mà vũ trụ đã kịp thời tát một cái tát không trật phát nào cho tất cả mọi người, mà trong đó kể cả những người quyền thế nhất cũng phải bó tay, những người giàu có nhất cũng không làm gì được. Thì lúc này đây tất cả các bạn, kể cả những bạn trẻ, đều phải giật mình nhìn sớm.
Còn như tụi mình là phải đời tác cho dài cái, phải qua 30 tuổi rồi phải này phải kia, phải khổ lên bờ xuống ruộng rồi mới bắt đầu nghiệm. Thì các bạn được dạy sớm. Các bạn nói là ồ, hóa ra tiền của ba mẹ mình không thể đưa mình được từ Mỹ về hay là từ đâu về, mình phải tự thân vận động thôi. Rồi như nước Mỹ bây giờ còn phải chật vật, thì mình dựa vào ai? Không có một cái gì ngoại trừ là phải dựa vô chính mình. Sẽ tới lúc các bạn nhìn ra sớm lắm là mình không dựa vô chính mình, trời ơi, sẽ có lúc mình không biết làm sao. Mà buông cuộc đời này đi thì nó uổng quá. Cho nên là các bạn buộc phải đi kiếm một phương pháp. Và đó là lý do tại sao mà các bạn 9X với lại cuối đời 9X và Gen Z phải tìm tới nhân số học như là một cách thức. Vì như đã nói, thật ra nó có nhiều phương pháp khác. Ví dụ như là tử vi hay là astrology là chiêm tinh học. Thì thực ra chiêm tinh học nó là một cái môn 12 chòm sao mà cũng là tử vi bên Tây. Thì nó quá khó, trời ơi, đọc tới đọc lui. Nếu như bạn chỉ biết lòng vòng bạn sinh ngày mấy tháng mấy là bạn chòm sao gì thôi thì nó không đủ. Nhưng với nhân số học chỉ có nghiên cứu 9 con số là bạn đã biết gần như toàn bộ cuộc đời bạn, mà nó không có điểm dừng. Bạn ngồi bạn nhìn hoài còn được hoài. Thậm chí bạn còn biết cuộc đời này bạn nên sống theo hướng nào nữa. Thì tại sao các bạn không làm, đúng không? Mà tụi nhỏ nó quá may mắn. Hôm qua Quỳnh Hương có làm một cái góc nhìn cuộc sống với Trương Ngọc Ánh. Thì em ấy nhìn cái biểu đồ của em ấy xong em ấy nói em quá tiếc. Tại vì sao chị Quỳnh Hương không gặp em trước đây 18 năm, khi em chưa kịp qua cái đỉnh cao nào và em chưa phải khổ, thì có phải cuộc đời em nó sáng sủa lên nhiều không? Em làm được thêm nhiều chuyện nữa. Thì Quỳnh nói không có cái gì mà phải nói là duyên, đúng không? Thì cái đám 7X như tụi mình bắt buộc phải trải qua khổ đau thì mới nhận được những cái món quà quý này. Nhưng thế hệ 8X thì lại không cần như vậy. Ngoại trừ các bạn sinh 8X mà sinh có trúng ngày 7, ngày 27 gì đó, cái tháng 7 gì đó thì không nói nha. Nhưng mà các bạn 8 thì chỉ cần nó nhìn ra để nó khơi trí bát nhã nó lên là nó đã đủ giúp cuộc sống rồi. Đặc biệt là cái đám 9 nữa, thì đám nhỏ này nó sẽ có rất nhiều hoài bão, và cái nhiệm vụ tụi nó phải biết để hạ xuống bớt. Biết đủ thì sẽ đủ. Nói chung vũ trụ này hay lắm. Cái số 7 nó giống như nó nằm ở dưới của cái bập bên, số 8 nó đang chính giữa và số 9 trên trời vậy. Thì mình phải làm sao mình dùng nhân số học mình cân đều ra để cho ba bạn đứng ngang nhau. Thêm một cái hội Gen Z nhảy vô nữa thì mới đủ để đẩy thế giới về an hòa, giống y như là được mô tả trong nhân số học. Cái thiên niên kỷ 2000 này là một thế giới rất an hòa, nhưng phải chịu khó nhổ một số các cái tàn dư gọi là còn lại trong thời kỳ quá độ. Nó còn nhiễu nhương là bởi vì tụi mình còn tham lắm, mình còn nhiều cái mông lung. Nhưng mà bởi vì các bạn thế hệ Gen Z á, nó không có số 9, nó dễ sống không có mục đích. Nhưng chỉ cần mình vạch ra cho nó biết nó là viên ngọc đứa nào nó cũng có sẵn cái anten ở trong số 2 á, nó sẽ đẩy thế giới về an hòa. Hay lắm mọi người ơi. Mình tin là mọi người đang xem và cũng ai đến số nào là cũng khá nhột đấy. Cái buổi mà hôm nay thì Minh được trò chuyện với chị Quỳnh Hương là một ngày cuối năm 29 tháng 12. Nhưng mà cái lúc mà các bạn xem cái video này thì nếu mà đúng như may mắn là mình dựng những cái thứ xong xuôi, mình có thể thì là ngày đầu tiên của năm mới, ngày 1 tháng 1. Và chúng ta sẽ nhắc đến 2020 như một năm cũ. Mình sẽ được quyền nói là năm 2021. Và nếu mà như chị nói hay chị nhìn thì một cái năm chúng ta sẽ thấy tốt đẹp hơn rất là nhiều, đúng không bạn? Với điều kiện mình ý thức để mình đẩy cho nó tốt đẹp hơn. Không, em cũng thích nhất là cái đó. Đôi khi chúng ta nếu mà chúng ta thấy mọi sự cứ bày ra cho mình không phải làm gì ấy, thì mình không nỗ lực. Đúng rồi, và mình cũng không tin vào điều đấy. Nhưng khi mình biết là mình cũng phải cố gắng và mình không thể cứ ngồi im, thì cái câu chuyện em nghĩ là quan trọng và đáng tin hơn ở cái chỗ đó nữa. Nhưng mà vào cái đầu năm mới thì cũng hay có nhiều chuyện. Cách đây vài năm thì là các bạn trẻ vùng lên với, em cứ tạm gọi là một cuộc cách mạng. Tức là các bạn ấy nói là có một số các cái câu hỏi mà nó rất là vô nghĩa khi mà Tết đến về nhà. Đấy là bao giờ lấy chồng, hay là lương được bao nhiêu. Và rõ ràng các bạn phản ứng là tại sao ông bà cha mẹ lại cứ hỏi những cái câu đấy, đúng không? Đúng. Nhưng mà năm nay thì em cũng nghĩ là cũng sẽ lại có một cái
cũng không hẳn là cuộc cách mạng, nhưng mà sẽ có một cái tranh cãi nữa, là cứ Tết đến là người ta sẽ chúc nhau là an khang thịnh vượng này, rồi những cái lời chúc mà có lẽ vào một cái năm mà nó tươi tốt bình thường thì mình sẽ thấy nó hợp lý, hay là có thể là mình không để ý, mình nghe nhiều quá rồi. Nhưng mà năm nay chị nghĩ là bản thân cái việc là chúc Tết nó có thay đổi không ạ? Có, và nó rất cần thiết. Tại vì khi mà các bạn nghiên cứu kỹ thì các bạn sẽ thấy là những lời chúc nó là một dạng năng lượng. Khi mà mình chúc nhau là mình đang gửi niềm lành cho nhau. Bên nhà mình đang đẩy mạnh một cái chiến dịch lớn trong suốt cả năm 2021, đó là gửi niềm lành cho tất cả. Thì nó quan trọng ở chỗ là có một cái ý bên tiếng Anh nó rất là xúc tích mà Quỳnh nói trước để Quỳnh giải thích lại, đó là you say it, you mean it. Tức là bạn nói thì bạn phải hàm cái ý đó thì nó mới có nghĩa. Còn nói một câu là chúc cô chú an khang thịnh vượng mà trong lòng bạn không khởi lên một cái niệm lành nào, một cái cảm giác nào là mong cho cái người đó thực sự được như vậy, thì nó không mang một chút năng lượng nào. Thì lời chúc đó là lời chúc vô nghĩa, nó không có tác dụng. Nhưng nếu mà thực sự mình dạy cho nhau, mình nói cho nhau hiểu là một cái lời chúc phải mang kèm một cái năng lượng, là khi bạn chúc, bạn thực sự gửi gắm cái năng lượng yêu thương của bạn vô, bạn muốn người đó được an lành thực sự, thì nhiều khả năng cả bạn cũng an lành mà người đó cũng an lành. Đó. Nhưng liệu năm nay thực ra là như em cũng nói là những năm trước á, nhiều khi mình cứ, người ta hay nói là có lời chúc có cánh ấy, tức là nó bay rồi bay đi mất, đúng không? Thì năm nay mình làm cho cất cánh cái lời chúc đi. Có nghĩa là vậy. Nói lại theo diễn dịch lại theo những gì Quỳnh Hương đang nói, thì bình thường mọi năm cái lời chúc có cánh tức là những lời chúc không có năng lượng. Có cái cánh thôi, chỉ có cái cánh thôi ha. Lời chúc gọi là cho có thôi. Lời chúc sáo rỗng, một cái lời chúc gọi là rất là bãi bui, thảo mai thôi. Nhưng mà nếu mà mình ý thức được thì mình nên đợi gửi thêm năng lượng của mình vào trong lời chúc. Có nghĩa là mình làm cho lời chúc nó cất cánh lên được, nó bay lên được. Thì một là mình phải you say it, you mean it, là bạn phải gửi cho cái lòng thành của mình vào trong đó. Và thứ hai là bạn phải góp tay vô để bạn làm cho nó trở thành hiện thực. Thì cái lời chúc của bạn là khả thi nhất. Bạn có muốn nghe một vài ví dụ không? Em có. Ví dụ nha. Ví dụ như con chúc mẹ năm nay thật sự là xinh đẹp và an vui. Thì mình chúc vậy mà mẹ mình có an vui nổi đâu, khi mà mình về mình cứ bày đầy nhà, xong rồi mẹ mình lại phải cứ mà dọn dẹp rồi vất vả. Thì mình xông tay vô mình giúp mẹ mình một cái đi, đúng không? Thì mình có thể dọn nhà phụ mẹ mình có thể lau dọn, mình có thể lau dọn cái phòng, mình đã là một cái chuyện giúp mẹ rồi. Nhưng bên cạnh đó mình có thể giúp cho cả nhà làm được nhiều chuyện khác. Rồi thí dụ như mình chúc cho thế giới năm nay an lành đi, thì thay vì chỉ ngồi nói chúc thôi, mình gửi niềm lành vào trong thế giới thiệt. Sau đó mình đi trồng cây đi, đúng không? Thật ra là từ năm ngoái tới năm nay tụi Quỳnh rất là tâm đắc với cái khái niệm về cây. Bởi vì cây thực sự nó là một đối trọng, nó giữ cho con người mình sống á. Bạn thấy không, ngày nào mà không còn cái cây nào người ta còn oxy đâu mà sống. Mà mình cứ nghĩ là cái cây nó quá nhiều, chắc đốn 1-2 cây thì không sao. Nhưng rồi sẽ có tới lúc đó, như là vừa rồi lũ lụt liên tục, nó là một cái gọi là chứng cứ nhãn tiền của cái việc là đang mất dần cây thì sẽ như thế nào. Cho nên bạn hãy cất cánh cái lời chúc của bạn bằng cách là bạn sắn tay vô, bạn làm cho thiệt tình, thiệt dạ, thiệt lòng. Thì nếu mình cũng nghĩ ra vậy mình làm, bạn cũng nghĩ ra vậy bạn làm, thì có phải là mình cùng nhau làm cho cái lời chúc thế giới an lành nó trở thành hiện thực rất nhanh không? Đúng không? Đúng ạ. Rồi. Em nghĩ có 2 trường phái. Trường phái có cánh là trường phái cứ nói thôi xong chả thấy làm gì cả. Nhưng ngược lại cũng có một trường phái họ không chúc nữa, họ chỉ tập trung làm thôi. Còn thực ra vẫn cần lời chúc chứ. Đúng, thì em mới đang nghĩ là khi mà chị nhắc đến cái chữ cất cánh ấy, thì mặc dù là trông thế thôi, nó nhìn thấy rất là rõ cái hành động. Cái chữ cất là nó phải có một cái hành động trong đấy. Thôi mình gạt chuyện có cánh sang một bên, những cái lời sáo rỗng sang một bên, bỏ qua. Thế nhưng mà làm thế nào để những người mà họ cứ nghĩ là thôi tôi làm đủ rồi, tôi không cần nói ra? Trời, sao tôi mắc cái bệnh gì nhân số học nó lặn sâu quá, cho nên là cái đó có một trường phái người như vậy. Đó là những người có nhiều số 8. Người số 8 là những người thích làm một mình và không bày tỏ
Và đó là bài học của người ta đi đến cuộc đời này để sống an vui, là người ta phải nói ra những lời yêu thương và những lời biết ơn, những lời chúc niệm lành tới người khác. Cho nên bạn sẽ thấy người hoặc là con số chủ đạo là số 8, hoặc có quá nhiều con số 8 trong ngày sinh, họ sẽ rất là thành công, giàu có hoặc là thành công trong nghề nghiệp, nhưng họ không an vui bởi vì họ không nói được cái lời chúc đó. Vậy thì những người số 8 cần phải để cho những lời chúc cất cánh trong năm mới này. Đó là một trong những cách mà bạn hoàn thiện cái tính chất của con số 8 đẹp nhất trong năm 2021. Đó là một. Thứ hai là những người bị thiếu số 5. Bạn ngẫm lại coi, rất nhiều người trong cuộc sống này, cái ngày tháng năm sinh có 8 con số mà không hề có một con số 5 nào. Mà trong cái họ và tên, đặc biệt là cái tên nào mình hay gọi, cũng không có chữ N, cũng không có chữ E hoặc không có chữ V kép, thì họ rất nhiều khả năng họ sống rất là mệt mỏi bởi vì thiếu cái sự kết nối. Vậy thì những lời chúc rất cần thiết như là cách điền một con số 5 ảo vào. Thật sự ha. Nhưng mà nếu mà bạn coi lại nữa, mà trong cái ngày sinh của bạn mà thiếu luôn cả số 4, số 5 và số 6 luôn, nói chung nó đang thiếu thành một cái sọc, một cái mũi tên trống chỉ số uất giận. Uất giận luôn, rất là dễ bị uất giận. Cho nên cuộc sống của các bạn này, nếu mà sống một cách bản năng á, sẽ rất là tiêu cực. Nói tích cực, không biết làm sao để tích cực bởi vì giận quá. Vậy thì bạn càng phải nên làm cho cái lời chúc của bạn được cất cánh thêm nữa. Bởi vì bên cạnh cái việc ngỏ ra lời chúc là bạn đang điền con số 5 rồi, bạn tự tay bạn nhào vô, bạn phụ giúp cho người đó làm được những cái việc gì để cho nó trở thành hiện thực, là bạn đang điền con số 4 vô. Số 4 là con số của thực tế, của tháo vát, của năng động. Vậy thì khi bạn làm là bạn đang điền số 4 vô. Và bên cạnh đó nữa, bạn còn nhớ cái tính chất của con số 6 là yêu thương. Vậy thì khi mà bạn làm điều đó và người ta cảm nhận được cái tâm ý của bạn rồi á, thì người ta cũng hạnh phúc lên mà bạn cũng hạnh phúc lên, thì bạn điền được full luôn con số 4, 5, 6 luôn. Và cuộc sống bạn sẽ yên vui thôi. Và bạn nhớ một điều, trong tháng Giêng á, cái năng lượng rất là mạnh. Không phải tự nhiên mà ông bà ta lại chọn cái tháng Giêng âm lịch lại là một cái năm mới để khởi đầu một cái năm. Tại sao không phải là tháng 5, tháng 6? Phải có một lý do để chọn ngày 1 tháng 1, kể cả dương lịch, kể cả âm lịch nha. Nó là những cái sự khởi đầu mới rất là tốt đẹp. Vậy thì nếu bạn làm được điều đó ngay trong đầu năm, thì cái năng lượng nó tích được cho bạn và cả cho cái người mà bạn gửi tới, nó sẽ có thể tăng lên gấp nhiều lần so với bạn làm cái gì đó ở giữa năm hay cuối năm. Tại sao cuối năm là người ta phải đi dọn lòng, dọn lỗi lầm, dọn cái gì, và đầu năm người ta luôn phải khởi đầu, là bởi vì cho cái năng lượng nó đủ mạnh để nó kéo cho được nguyên một năm cho nó tốt đẹp. Và cũng hy vọng là khi mọi người có một cái duyên là mình ngồi và mình xem với nhau cái tập này của Have a Sip, là vào một cái dịp nó cũng đặc biệt như vậy, và thậm chí nó có một cái cách, thay vì những cái lời nói có cánh thì mình chọn cất cánh đi, thì đây cũng là một cái cách mà thì mình nghĩ là quan trọng. Dễ làm luôn. Đúng rồi, nói ra và hàm ý như vậy. Đúng. Và thực hiện nó. Đúng rồi. Với lại nữa là Quỳnh chỉ nghĩ là trước, thí dụ giờ Quỳnh kêu con ơi con đi làm đi, có thể bạn không nghe, nhưng bây giờ bạn hiểu rằng là bạn cần phải làm điều đó. Không phải chỉ tốt cho cái người mình được chúc mà còn tốt cho mình nữa. Thì bạn sẽ có rất nhiều động cơ tốt để bạn làm. Và cuộc sống bạn sẽ đi về hướng 2021 rất an lành, giống như là nhân số học dự báo. Okay. Chị có nhắc một cái câu là ôi tôi chị nhìn đâu, chị giống như bây giờ đang nói một cái ngôn ngữ mà có thể rất là nhiều bạn đang học theo chị, đúng không ạ? Và có một số những người có thể chưa biết cái ngôn ngữ đấy, nhưng có vẻ như là khi mà chị bắt đầu nói ngôn ngữ đấy thì chị nhìn ra mọi thứ đều theo ngôn ngữ đó. Đúng rồi. Quay về một cái câu hỏi mà em luôn hỏi trên Have a Sip, và đặc biệt cho những khách mời mà đã ra sách. Chị là ra 7 cuốn đúng không ạ? 7 cuốn. Yeah. Wow, nhưng mà đấy là chị nhìn lại sách là chị nhìn thấy chính là cuộc đời của mình, đúng không? Nó đi theo từng cái bước phát triển về trưởng thành, về nhận thức của mình luôn. Đấy, thì em thấy đấy có 7 cuốn. Đúng rồi. Nó dẫn em câu hỏi là nếu mà ngày mai năm mới này, chị sẽ phải đi một chuyến đến một cái hoang đảo. Chị là Quỳnh Hương. Đúng. Và chị chưa biết ngày nào sẽ trở về hay là được trở về. Nếu phải chọn một cuốn sách trong số 7 cuốn mà chị đã xuất bản để mang theo, thì đó là cuốn gì ạ? Thay đổi cuộc sống với nhân sao. Chính là cuốn gần nhất. Chính xác.
Thật ra mấy cuốn trước nó đều có giá trị nhất định. An nhiên mà sống nè, thương còn không hết ghét nhau chi nè, chuyện nhỏ nhà Quỳnh nè, Yên nè, luật hấp dẫn của nụ cười nè, rồi thay lời muốn nói thanh xuân tôi. Thì những cái cuốn đó nó gần như nó đi vào trong từng cái mảng đời sống xã hội, và nó sẽ dành cho các bạn nào cần đến. Bởi vì là mình ngộ ra được rồi, mình mới chắc lọc được nó vô trong những dòng viết đó, cho nên là các bạn ấy sẽ cần. Nhưng bản thân mình thì nếu chỉ cần có một cuốn sách thôi thì ôm cái cuốn Thay đổi cuộc sống với nhân số học. Bởi vì ngay cả bây giờ đôi khi Quỳnh Hương đọc lại một dòng bất kỳ trong đó, nó cũng như một cái tín hiệu, nó khiến cho mình phải đào sâu vô thêm một cái chỗ đó, và đào cho chỗ nào là ra giếng nước ngầm chỗ đó. Trời, nó sâu vô cùng. Cho nên Quỳnh Hương cũng khuyên các bạn, không phải tại cuốn sách này nó nãy Thùy Minh nói là đang bestseller rồi Quỳnh Hương mới xúi bạn mua, nhưng mà thật tình mà nói, bởi vì cuốn sách này không phải là do Quỳnh Hương viết 100%. Quỳnh Hương đọc lại từ cái cuốn Complete Book of Numerology do tiến sĩ David A. Phillips đã hoàn thiện. Nhưng bởi vì là ở trong đó Quỳnh Hương lấy ra được những cái điều Quỳnh Hương tâm đắc quá, thì Quỳnh Hương lại phát triển nó, tức là vừa dịch vừa thoát ý, xong rồi phát triển hoàn toàn lại theo bối cảnh của 2020 và ở môi trường là của người Việt Nam. Cho nên là nó sẽ rất gần với bạn. Và Quỳnh tin chắc nha, Quỳnh tin chắc là chỉ cần bạn đủ duyên, bạn cầm nó lên. Nếu bạn cảm thấy mấy chương đầu quá khó đọc, bởi vì chương đầu nó gần như nó gói gọn toàn bộ triết lý của nó đó, thì Quỳnh khuyên các bạn nhảy thẳng vô trong từ cái chương con số chủ đạo, bạn đọc thẳng luôn đi. Rồi bạn đọc cho xong hết rồi thì bạn hãy lộn lại 3 chương đầu, bạn đọc cái lý sau. Và đặc biệt cái này dặn luôn, trong năm mới thì ngay cả bạn đọc xong cái con số chủ đạo rồi, thì lúc Tết á, bạn rảnh, bạn ở nhà, bạn hãy đọc tiếp về biểu đồ ngày sinh mũi tên gì. Nhưng bạn hãy đi thẳng vào trong phần chính. Bạn đọc ba chặng đường phát triển của một đời người, 3 giai đoạn, 4 đỉnh cao và 9 năm thay đổi. Bạn sẽ đủ công cụ để bạn sống một năm nay và nhiều năm sau nữa, rất là gọi là tối ưu hóa được khả năng và cơ hội, giảm thiểu rủi ro. Cái này là Quỳnh chắc chắn. Nhớ hen. Ok. Thì bây giờ nếu không phải, vẫn là câu chuyện hoang đảo ạ. Và nếu không phải mang sách của chị, nào mang một cuốn nào đó. Chết rồi, em đã biết câu trả lời rồi. Cuốn gì? Không phải cuốn của, chính là cái cuốn về Nori mà chị đã chuyển thể không? Không, thêm một cuốn đó mình đọc rồi mà. Ok. Mình sẽ đem thêm một cuốn sách về kinh dịch. Wow, nhưng mà cuốn đấy cũng... Còn cuốn gì thì phải chờ đợi coi nó rốt cuộc nó là cái cuốn gì. Tại vì Quỳnh phát hiện ra rằng sau numerology, cái thứ mà có thể chỉ cho con người ta đi đúng và bình tĩnh nhất trong cuộc đời chính là kinh dịch. Chỉ có điều là cái kinh dịch với tiếng Việt nó quá khó hiểu. Và khi mà thầy Quỳnh dạy thì Quỳnh thấy Quỳnh biết ơn kinh dịch vô cùng, và nó dễ hiểu kinh khủng. Nhưng khi đi mua hết những cái cuốn không hiểu. Đúng rồi, em cũng thế, em có 2 cuốn tiếng Anh và tiếng Việt, và em luôn nói là trước Tết thì mình sẽ đọc hết cuốn này, nhưng mà nhiều Tết trôi qua. Em đừng nghĩ là em đọc hết. Mình đề nghị em là đọc kinh dịch theo cái kiểu là cũng là em hãy gặp cái gì em dở cái đó ra và em đọc theo kiểu đó em mới đọc được. Nhưng mà thật ra hồi đó khi mà Quỳnh Hương, ngay cái Covid này nè, Quỳnh Hương nhờ kinh dịch mà không mất bình tĩnh. Bởi vì lúc đó thì nhờ có học mà, cho nên là kinh dịch mới dạy cho mình là phải bình tĩnh để làm này làm kia. Thì lúc đó chỉ nghe theo một mình vị ấy thôi. Và đôi khi đối với những cái đường đời quá khó khăn thì mình lại xin ý kiến của kinh dịch. Thì mình nhìn ra là sâu không thể tưởng. Nhưng ngộ một cái là sau khi mà mình biết ơn nó quá, mình thấy hay quá, mình nói hay là con sẽ nguyện ý. Thì giống như numerology, con nguyện ý là con sẽ làm cho nó đơn giản lại. Xong con làm hẳn một cái app để cho mọi người cứ việc khó khăn thì nhảy vô. Là tại vì kinh dịch hay chỗ là luôn dạy người ta về hướng đạo đức, lúc nào cũng phải biết nghĩ cho người khác nha, rồi đừng có như thế này, đừng có thế kia. Là Quỳnh học rất nhiều như một vị thầy luôn á. Thì Quỳnh xin nha, Quỳnh xin cho con làm, để cho đang khó khăn là mọi người hoang mang quá, giờ con làm cái đi rồi mọi người sẽ dễ dàng check in, rồi lấy được cái lời khuyên là cứ theo đó làm. Thì bị cản, bị chính một quẻ kinh dịch cản lại. Nội dung kêu là
đừng có làm hỏng cái chuyện lớn. Thì sau đó mình giật mình mới nói ủa sao kỳ vậy, thì mới đầu mới nghiệm ra là người ta tới cuộc đời này phải nhận đủ bài học thì mới nhận được bài giải. Khi Quỳnh đã thực sự lội qua rất nhiều gian khổ, thậm chí mất mát, tổn thất, đau đớn, rất nhiều thứ, từ tiền bạc tới sức khỏe tới cái gì cũng có luôn rồi đó ha, và vượt qua được rồi, thì đủ duyên để lĩnh hội được cái tinh hoa của kinh dịch. Nếu mà mình cho một bạn dễ dàng khổ một chút là nhảy vô, thì bạn đó có học được cái bài của bạn không? Cho nên Quỳnh im. Ở đây Quỳnh cũng nói với các bạn rất chung chung là khi nào bạn đủ duyên, bạn hãy tìm hiểu thêm về kinh dịch. Nhưng mà mình khuyên là để hiểu kinh dịch, trước hết bạn phải hiểu bạn là ai qua nhân số học trước. Bạn đủ ngắm nhân số học ít nhất là 1 năm thì bạn sẽ đủ duyên, bạn vươn tới kinh dịch. Và chính bạn mới dùng năng lượng của bạn á, bạn mới lấy được những cái quẻ chính xác. Còn cái người mà lấy đại nó không chính xác á, thì nó sẽ lợi bất cập hại, nó chỉ đường bạn sai cũng vậy à. Hiểu không? Hay vậy đó. Nhưng mà chị toàn đọc những cuốn, tức là chị có đọc cái cuốn gì mà nó giải trí không ạ? Khi chị giải trí thì chị như thế nào ạ? Trước đây 2 năm là Quỳnh Hương đọc tiểu thuyết ngôn tình thôi. Là cuốn gì? Không bao giờ đọc được chuyện mà cái này đưa cái này không có đọc đâu. Thì tiểu thuyết ngôn tình Trung Quốc rất thích, đặc biệt là thích cái thể loại mà cổ đại với xuyên không á. Trời ơi tôi thích, mà nó dễ thương, mà Quỳnh nghĩ trời ơi sao cái đám nhỏ bây giờ cái trí óc nó phong phú đến như vậy. Và mình đọc trong đó mình học tụi nhỏ nhiều lắm, học cái cách nhìn đời trong veo, học cái cách đối nhân xử thế, học nhiều lắm luôn. Thì sau này có cái cơ duyên mà nhìn sâu hơn á, thì mới phát hiện ra mấy cái huyền huyễn với xuyên không. Thật ra các bạn đó cũng đang nhận được một cái loại tia nào đó để nhìn thấy về một cõi giới khác có. Nhưng mà nó giúp cho mình có một cái khái niệm về một cái cõi giới nào đó có thể đang song song với mình thiệt. Và bạn sẽ nhớ là nó không bao giờ thừa, bạn đọc cái gì nó cũng không thừa. Nhưng mà sẽ tới lúc, ví dụ con nít thì nó sẽ thích ăn kẹo, cái lớn lên nó sẽ không thích ăn kẹo nữa, nó sẽ thích ăn ô mai. Qua cái tuổi ô mai nó sẽ thích ăn tới đồ cay, đồ nóng. Thì mình cũng giống như vậy. Thì cái cuốn đầu tiên vỡ duyên cho Quỳnh Hương về cái nhánh, gọi là nhánh sách mà hơi sâu vô đây, là cuốn Đường Mây Qua Xứ Tuyết á. Thì bạn cũng nên thử tìm Đường Mây Qua Xứ Tuyết của Anagarika Govinda, dịch giả Nguyên Phong, vừa dịch vừa phóng tác. Và cuốn thứ hai bạn nên tìm đọc bất kỳ ai nha. 2 cái cuốn mà tới bây giờ Quỳnh vẫn cảm thấy là bạn đủ duyên, bạn đọc đi rồi bạn bắt đầu bạn sẽ muốn đi tìm hiểu cái gì sâu hơn, đó là Hành Trình Về Phương Đông. Em cũng nghe cuốn đấy. Ok. Cũng một cái câu hỏi mà em luôn hỏi khách mời của Have a Sip, đấy là khi mình nghĩ đến một chữ bỏ, chị có nhớ lần bỏ đầu tiên của mình là bỏ cái gì không? Trời, giờ phải ngồi suy nghĩ chứ. Chị bỏ nhiều không? Nhiều. Bỏ đầu tiên là bỏ một cái quãng thời gian rực rỡ nhất trong cái nghề của mình, trong sự nghiệp của mình, để sinh em bé. Lúc đó còn ham nghề lắm. Cái cảm giác mê nghề một cách cháy bỏng. Và mình nghĩ là mình sẽ sống cả một cuộc đời này chỉ để làm được cái công việc đó thôi. Bởi vì nó chính là cái kênh mà mình kết nối với khán giả của mình, và mình hiểu họ, họ hiểu mình, và tụi mình thương nhau, và tụi mình giúp cho nhau sống rất là tốt đẹp. Rồi từ đó nó qua tới cái lần thứ hai. Bỏ lần thứ hai là bỏ thay lời muốn nói. Nó là một cái sự bỏ khủng khiếp, đau lòng tới mức mà thiếu điều như muốn chích thuốc tê cho nó chết lặng. Nhưng mà sau khi mà bỏ được rồi thì mới phát hiện ra rằng nó đều là cái duyên. Nếu mình không bỏ nó, làm sao mình có cái nhân số học này. Mình mắc lu bu, mình chạy theo, mình đi kiếm cơm áo gạo tiền cho nó, mình phải đi kiếm tài trợ, mình nuôi nó, mình phải loay hoay theo những cái nội dung của nó. Mà nội dung của thay lời muốn nói thì các bạn biết rồi, nó không thể quá sâu sắc theo kiểu mà hơi nội tâm, mà hơi có cái phần tâm linh được.
nó phải là cái gì đó nó dung dị đời thường mà mình đã phục vụ nó 18 năm rồi. Thì cho dù Quỳnh có ở lại đó Quỳnh làm nữa thì nó cũng không có cái gì mới hơn, mà trong khi nó dường như là nó duyên nó cạn. Thì hồi mà chỉ có xin trời xin Phật là cho con ráng con thêm 1 năm nữa, cho con chẳng 20 năm đi, 19 năm mà con đành đoạn con đi, sao con thấy người ta không có cam lòng mà con cũng không cam lòng. Thấy nó kỳ quá à, nó giống như là chắc bộ giận hay cái gì rồi bỏ đi, nhưng mà thiệt ra nó không có cái gì hết á. Nó chỉ là mọi cái dừng lại ở đó, mọi cái phải dừng lại ở đó. Và Quỳnh không thể nào tiếp tục kiếm tiền nuôi nó không được. Vừa kiếm được đủ tiền thì không có phòng để làm, vừa kiếm được cái phòng cái phim trường để làm, thì bắt đầu thành phố phải làm cái lễ, phải dời ngày đi. Trời, Quỳnh thấy ủa sao kỳ vậy. Thì cái này nó đã quá mức và mình phải nhìn ra đó là tín hiệu là mình thôi đừng. Thì khi bỏ rồi thì 1 năm sau Quỳnh biết tới nhân số học, biết tới cái chu kỳ 9 năm của đời người, thì biết ra là mình đã cống hiến trọn vẹn 18 năm cho Tyler muốn nói là đúng 2 chu kỳ. Thì qua tới chu kỳ thứ 3, cái con số của Quỳnh là số 10, là Quỳnh phải giúp người theo diện rộng mà sâu hơn một tầng nữa để người ta thay đổi cuộc sống hẳn hoi. Thì Tyler muốn nói không làm được chuyện đó, thì mình phải bị đẩy đi một cái con đường mới thì mình mới có đủ sức mình làm. Ôi bạn thấy không, nó cái sự buông bỏ này Quỳnh nghĩ với các bạn á, thiệt ra đạo Phật là triết lý sống của đạo Phật là kêu người ta bỏ. Đúng rồi. Cuộc đời người ta sinh ra với rất là nhiều những cái sự đa mang, cho nên là ai buông được nhiều thì người đó an lạc thôi. Thì sẽ có một số người không cam lòng buông, kể cả mình. Khi mình buông thay là muốn nói mình đau lòng gần chết, nhưng khi buông rồi mới biết là một cái món quà lớn hơn, vĩ đại hơn, thiêng liêng hơn nó còn nằm đằng sau. Cho nên khi bạn buông được cái gì đó, bạn cứ buông đi. Thật sự có Quỳnh Hương bảo chứng. Bạn buông được rồi, chắc chắn đằng sau lưng bạn sẽ là một cái con đường mới, và chắc chắn nó phải đẹp hơn cái con đường cũ và phù hợp với bạn trong một cái giai đoạn mới. Chắc chắn. Nhưng phải chú thích là chị buông sau 18 năm. Buông sau 18 năm, đúng rồi. Tức là mình phải tận lực đã rồi mình mới buông, chứ đừng có đi giữa chừng rồi buông, không phải. Đừng có đi giữa chừng buông cũng nên. Thế có cái bỏ nào mà nó, vừa rồi em thấy 2 cái sự kiện bỏ đều liên quan đến công việc. Cái sứ mệnh về công việc của chị có vẻ rất là lớn và nó chiếm toàn bộ tâm trí của chị. Thế nhưng có cái bỏ nào mà nó rất cá nhân, nó về mặt tinh thần hoặc là... Chưa. Mình chưa bao giờ buông bỏ cái gì mang tính cá nhân trong cuộc đời mình. Chắc là tại mình là người số 9 đó. Cái tính kết nối về con người mạnh lắm. Và tất cả mọi người khi mà tới với mình hoặc là sống tồn tại bên mình, khi mà nó chưa ổn là mình không nghĩ tới bỏ. Mình phải làm cho nó tốt đẹp. Đó chỉ là ngắn hay dài thôi. Chứ còn khi một người được ở kế bên bạn, hoặc là một cái vấn đề gì nó đã được đặt kế bên bạn, thì nó là duyên, và nó là bài thi để cho bạn phải hóa giải cho nó trở thành thân thương. Khi nó chưa thân thương là bạn chưa làm xong bài, thì nhiệm vụ bạn phải dùng tất cả ý thức và năng lượng của bạn, từ từ bạn kéo cho nó trở thành tốt đẹp. Và đừng bỏ. Đừng bỏ. Riêng với những người thân người thương của mình, họ đặt kế bên mình không phải để mình bỏ. Nhưng lúc trước khi mà vào cái cuộc trò chuyện chính thức này thì chị có nói một câu là hồi xưa chị hay nóng tính lắm. Thế okay. Có phải là chị cũng hơi bỏ không? Một đức tính thì có. Đức tính mình bỏ được cái tánh nóng. Nhưng mà trông chị thì không thể hình dung là chị là người nóng tính. Trời. Quỳnh Hương trước 35 tuổi là một người lành chứ không hề hiền. Và nãy bạn có nói một cái câu là mấy cuốn sách là nó diễn tả cái độ chín của chị đó là đúng. Vì tới cái cuốn An Nhiên Mà Sống là cuốn đầu tiên của Quỳnh, xuất bản năm 2014. Quỳnh còn dạy con một cái câu, và Quỳnh nói luôn cho gọi là độc giả Quỳnh luôn, là cái quan niệm của Quỳnh nha: con sống đừng dẫm lên ai, nhưng không cho phép ai dẫm lên mình. Đứa nào dẫm lên ta là chết Nhưng mà bắt đầu qua được tới cái cuốn Luật Hấp Dẫn của Nụ Cười là bắt đầu vỡ ra được nhiều rồi. Mình nói ok con sống nhất định không dẫm lên ai. Ai dẫm lên con là con mắc nợ người đó hồi trước đây. Con để cho họ dẫm đi và con đừng dẫm lại.
thì cái oan oan mới hết tương báo được, và con mới ra đi khỏi cuộc đời này một cách thanh thản được. Trời ơi, nó rõ ràng. Nó thay đổi quá mức luôn rồi. Tới mức mà Quỳnh nghĩ tại sao Quỳnh có thể nhìn ra được như vậy luôn. Chứ còn trước đó là đừng hòng Quỳnh dữ lắm thật. Điều này thể hiện trong công việc một cách rất là quyết liệt. Ai mà làm sai bất kỳ một cái chuyện gì, hoặc là gọi là sai những cái nguyên tắc sống của Quỳnh, là Quỳnh xử cho tới nơi tới bến luôn. Không bao giờ mà gọi là một chút kiêng nể gì. Ngay cả sếp Quỳnh cũng không, hoặc là người lớn hơn, hoặc người giàu hơn, hoặc nổi tiếng hơn Quỳnh cũng làm tới luôn. Nhưng bây giờ khôn rồi. Không phải khôn mà vì mình nhận ra là tất cả những cái phản ứng đó, cho dù như thế nào mà mình để cho mình nổi điên lên, mà mình quậy tưng bừng lên á, mình đập bàn, mình nổi nóng, mình làm cho ra lẽ, là mình rớt bài. Mình không thể kiểm soát được bản thân và mình buông được cái tánh nóng. Bây giờ cũng chưa nói là buông được triệt để đâu, nhưng mà mỗi ngày mình đang kiểm soát mình được tốt hơn. Hồi nãy Thùy Minh có nói mặt Quỳnh lúc này nhìn hiền hơn. Quỳnh không biết, tại vì Quỳnh ngắm Quỳnh mỗi ngày trong gương mà, cho nên không có nhìn ra. Nhưng mà rất nhiều người nói là nhìn chị hồi xưa khi mà còn ở trên sóng truyền hình, đặc biệt là cái giai đoạn tuổi trẻ với bây giờ, thì chị khác nhiều lắm rồi. Có thể đúng. Chị đã quan sát nhân sinh quan, và nhất là khi mà chị dùng nhiều đến nhân số học. Thế tương lai thì như thế nào? Chị có bao giờ hình dung mình trong cái thời gian sắp tới, 9 năm sắp tới đi, chị có? Có. Khi bạn nghiên cứu nhân số học mà 4 đỉnh cao của một đời người á, bạn biết cuộc đời bạn sẽ như thế nào. Nhiệm vụ bạn cần làm cái gì để bạn gặt hái được những cái quả ngọt từ 4 cái đỉnh cao đó, mà không bị cho nó dập vì mặt tiêu cực. Thì cái đỉnh cao, 4 đỉnh cao của đời Quỳnh Hương đầu tiên là năm 27 tuổi, nó mang tính số 6, là sáng tạo và lan tỏa yêu thương. Thì ngẫm lại đúng y chang, vào khoảng năm 2000 là Quỳnh sinh ra được Thay Lời Muốn Nói. Và xin được tin. Thì có phải vừa sáng tạo mà vừa yêu thương không? Sau 9 năm thì cái đỉnh cao thứ hai của Quỳnh mang số 4, là gặt hái những gì bạn đã nỗ lực. Thì năm đó tự nhiên Thay Lời Muốn Nói đoạt được giải Mai Vàng dành cho người tặng cho chương trình yêu thích nhất, rồi Quỳnh cũng đoạt giải, rồi giải thưởng trong ngoài. Và thời gian đó gần như là đỉnh cao trong sự nghiệp dẫn chương trình của Quỳnh luôn. Cái xong cái tới qua 9 năm số 10 là phải giúp người diện rộng để thay đổi cuộc sống. Thì giờ Quỳnh đang làm cái việc này. Thì cái đỉnh cao cuối cùng của Quỳnh trong 9 năm tới là số 8. Con số 8 là một con số viên mãn của sự tồn tại độc lập. Và nếu bạn có cái con số chủ đạo là số lẻ, Quỳnh là người số 9 là số lẻ gì, thì bạn sẽ được thăng hoa ở trong nhân văn và nghệ thuật, hoặc là sáng tạo về xã hội. Thì Quỳnh nhìn ra rằng có thể Quỳnh sẽ làm cái công việc kết nối mọi người như vậy nè vài năm nữa thôi. Sau đó nó sẽ có cái duyên gì đó khiến cho Quỳnh sẽ ở một mình được, để làm những cái dự án gì đó mà các bạn khi đủ lớn rồi thì các bạn sẽ tự vận hành được một cái bộ máy, làm theo những cái gì mà Quỳnh đã cài ra hết cho các bạn. Bây giờ tụi Quỳnh phải có một ekip, tụi Quỳnh phải có một cái lực lượng gần như hiểu nhau, và mỗi người làm một việc á, thì mới vận hành được cái con tàu nhân số học này. Nhưng mà sẽ có tới lúc mà các bạn mà đi theo Quỳnh, họ đủ chín rồi, họ đủ lan tỏa nó theo dạng rộng rồi, thì lúc đó có lẽ cái nhiệm vụ của Quỳnh với nhân số học nó sẽ dừng lại. Có thể Quỳnh sẽ làm cái gì đó Quỳnh chưa biết, nhưng mà nó sẽ là một mình. Thì cái số 8 á, nó hay ở chỗ là khi bạn hiểu nó và bạn đẩy mọi năng lượng thiện lành cho nó, bạn chuẩn bị cho nó, thì nó sẽ đem tới cho bạn giá trị tích cực. Bạn không biết, bạn để cho nó, đặc biệt là khi mà bạn bị buồn khổ nhiều á, bạn bị năng lượng tiêu cực kéo bạn xuống, thì tới lúc đó bạn tan đàn sẽ nghé. Bạn làm ăn không được với đối tác, bạn cũng phải tách ra. Bạn bị ly dị, hoặc bạn bị một cái sự chia lìa nào đó mà rất là đau lòng, thì để cho nó không xảy ra cái chuyện đau lòng đó, buộc mình phải đẩy mình về phía tích cực. Cái gì đó mà nó tồn tại tích cực được một mình thì mình cứ nên làm. Đó. Thì Thùy Minh cũng nên coi cho Thùy Minh. Dạ. Và nó dễ vô cùng. Đúng đến đoạn này có một luồng sáng chiếu vào chị. Ok. Mà Quỳnh cũng khuyên tất cả các bạn, kể cả các bạn đang có mặt trong văn phòng này, kể cả các bạn đang theo dõi, công thức tính vô cùng dễ. Bạn chỉ việc bạn vẽ ra 4 cái tam giác, xong rồi ở dưới 3 cái cạnh tam giác đó bạn để cái tháng lên trước, cái ngày vô giữa, cái năm qua một bên, mà bạn quy tất cả về 1 tới 9 thôi. Xong bạn lấy
cái tháng với cái ngày bạn cộng lại nó ra được cái đỉnh cao số 1 là chặng đường đầu tiên. Lấy ngày cộng 5 nó ra được đỉnh cao số 2. Lấy đỉnh cao số 1 cộng đỉnh cao số 2 ra đỉnh cao số 3. Lấy tháng cộng 5 ra đỉnh cao số 4. Trời, nó dễ không? Không, chị nói là chị biết rồi. Nó dễ một cách khủng khiếp. Nhưng tất cả mọi người vẫn có thể lên trang YouTube của chị để xem lại những cái điều đấy. Chứ em ngồi là chúng ta chưa nói ngôn ngữ này cùng với nhau. Nhưng ít nhất ngày hôm nay mình đã cài vô cho các bạn một sự hứng khởi. Em tin chắc là như các thế. bạn sẽ phải đi tìm hiểu thêm về nó, đúng không? Cái điều em thích khi làm Have a Sip, và cái này thì mình cũng hay đọc các cái comment của các bạn khán giả. Các bạn còn nói một ý mà mình rất là quý. Đấy là mỗi một lần có một khách mời ấy, thì các bạn lại học được một cái điều gì đấy mới. Nhưng một cái điều em thấy cũng hay nữa là mỗi khách mời, em thích cái việc chị nói rằng là có thể chị sẽ làm cái gì đấy nữa. Tức là mình luôn mở ra một cái đúng không bao giờ dừng lại, vẫn cứ học tiếp, bất kỳ là họ đã đang ở cái đỉnh cao nào rồi. Thì cái điều này là cái điều em hâm mộ nhất. Ê, nói nghe nè. Lại mở ra một chuyện nữa. Vũ trụ này hay lắm mọi người, và năng lực của mình là phi thường, không phải là của ai không, mà tất cả mọi người đều có năng lực vô giới hạn. Chỉ là mình tự đưa ra giới hạn cho mình nghĩ mình không làm, hoặc là mình nghĩ tới đó là đủ rồi thì mình mới đủ ha. Còn khi mà bạn mở ra với lại vũ trụ này, bạn nói vũ trụ ơi, con mở lòng ra, con đón nhận tất cả những duyên lành tới với con, vũ trụ dẫn con đi, là vũ trụ sẽ đưa bạn tới mênh mông. Thì tới đây Quỳnh khuyên bạn đọc tiếp một cuốn nữa là Nhà Giả Kim. Cái cuốn Nhà Giả Kim hồi đó kêu Quỳnh đọc không bao giờ đọc nổi vì thấy nó trên trời dưới biển. Sau khi trải qua tất cả những gì mình đã trải qua rồi, đọc lại thấy mình ở trong đó. Và Quỳnh nghĩ rằng có lẽ vị tác giả viết cái đó, ông cũng được dẫn dắt để trải nghiệm như vậy. Cho nên ông mô tả lại cái con đường mà một cậu bé chăn cừu đi, nhưng mà thiệt ra ai cũng thấy mình ở trong đó được. Trong đó tại sao người nào cũng có một cái cơ hội để dẫn tới những cái trải nghiệm và kho báu. Có người đi như tới cậu bé, như đi tới tận cùng. Có người lại ở lại giữa chừng. Cuộc đời nó nằm chỗ đó. Bạn đi năm mới nè, ngay đầm 1 tháng 1 năm 2021 mà. Lúc này đây là năng lượng vũ trụ mạnh lắm luôn, ngay ngày đó ha. Bạn ngay lúc này. Ngay 1 tháng 1 2021, năng lượng cực kỳ mạnh. Trong ngày hôm nay bạn hãy đi kiếm một cái chỗ thanh tịnh, một chỗ vắng vẻ thôi, đừng ồn ào. Bạn có thể tìm một cái khu vườn, một con sông, một con suối, một ngọn núi, một biển. Hoặc đơn giản là bạn đi vào trong cái phòng riêng của bạn, mà nơi nào mà nó hơi thanh tịnh một chút xíu. Hoặc bạn có thể vào một ngôi chùa, một ngôi nhà thờ. Bạn hãy khởi lên với vũ trụ rằng con đã sẵn sàng để đón nhận thêm những cái điều rất là lành từ vũ trụ. Vũ trụ dẫn con đi. Chắc chắn vũ trụ dẫn bạn đi tới những cái chân trời mới mà bạn chưa bao giờ nghĩ là bạn có thể được. Cũng nối tiếp vào cái dịp rất là đặc biệt, cái duyên rất là đặc biệt là mình đang ngồi với nhau, và cái duyên mà chúng ta đang xem, cùng trò chuyện. Thì em ở cuối chương trình này, em sẽ chuẩn bị chúc chị một lời chúc cất cánh này. Không có cánh nữa nhá, không chúc xuông nữa nhá. Đúng không? Thế thì theo em công thức của một lời chúc cất cánh thì sẽ là em chúc chị trước, sau đó nó phải liên đới đến chuyện em sẽ làm gì. Ok, good. Đây, em chúc chị một năm mới tiếp tục rất là thành công với sứ mệnh kết nối mọi người. Và em sẽ đi học thêm về nhân số học. Yeah, xuất sắc. Vậy là đây thực sự là một lời chúc cất cánh. Tại vì chắc chắn phải thông qua action thì bạn mới lĩnh hội được thôi. Vậy thì Quỳnh cũng chúc cho Thùy Minh, em sẽ lĩnh hội được đầy đủ tất cả những giá trị mà em đã có mà em chưa phát hiện ra hết. Đúng không? Yeah. Và Quỳnh cũng chúc cho tất cả các bạn trong ekip Have a Sip, tất cả các bạn. Mình chúc cho tất cả các bạn đang có cái duyên để nghe những cái chia sẻ của Quỳnh Hương và Thùy Minh ngày hôm nay, các bạn sẽ khởi lên trong lòng các bạn một cái sự quan tâm nhất định đối với bản thân mình. Và hãy nghiêm túc tìm hiểu về nhân số học. Nó sẽ là cánh cửa dẫn bạn đến mênh mông những cánh cửa khác. Chúc các bạn sẽ sớm thành hiện thực. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi Have a Sip. Ok.